Xin chào toàn thể chị em các bạn nha. Hôm nay mình làm cái món xôi đậu đen để chị em các bạn này. Món xôi này chúng ta có thể làm để nấu ăn ở nhà hoặc là làm để bán đều được chị em các bạn nhé. Đặc biệt cái cách chia sẻ của mình hôm nay, món xôi mình nấu ra thơm, dẻo, mềm và để được lâu, nó không có bị cứng chị em các bạn nhé. Và bây giờ mình mời chị em và các bạn cùng mình vào bếp để nấu cái món xôi đậu đen ngày hôm nay nhé. Thì để nấu món xôi đậu đen, trước tiên mình cũng chuẩn bị một ít gạo nếp cho chị em các bạn. Nếp thì chị em các bạn sử dụng nếp cái hoa vàng này, nếp ngỗng, nếp sát, những cái loại nếp đấy để mình nấu xôi là đều rất là ngon. Thì hôm nay mình mua ở đây là 2 kg gạo nếp cái hoa vàng nha chị em các bạn. Trước tiên thì mình sẽ đem cái gạo nếp này đi vò sạch. Mình sẽ cho vào đây một thìa canh muối để mình vò gạo cho nó gạo được sạch chị em các bạn nha. Muối giúp cho gạo được sạch hơn khi mình vò đó. Nếu mà người ta có sử dụng cái chất bảo quản gạo thì nó cũng được sạch và nó bảo đảm hơn chị em các bạn ạ. Chúng ta vò nhẹ tay chị em các bạn nhé. Bởi vì nếp khi nó ngấm vào trong nước đó nó rất là dễ bị gãy bể cái hạt nếp đó, cho nên là nhiều chị em các bạn nấu xôi sao lại bảo là xôi nó bị nát là do khi mình vò gạo thế này mình vò mạnh tay quá đó, cho nên làm cho cái nếp nó bị gãy ra đó. Mình nấu xôi lên cái hạt xôi nó không còn nguyên nữa cho nó nát ra, thì mình phải vò nhẹ nhẹ tay một xíu để cho cái hạt nếp nó không có bị gãy chị em các bạn nhé. Mình dùng tay mình khuấy theo cái chiều kim đồng hồ thế này để cho những cái hạt gạo nó va vào nhau, nó làm sạch đi những cái chất bảo quản cũng những cái phần cám còn sót lại trên gạo này chị em các bạn này. Mình làm kỹ càng thì khi mình nấu sôi nó sẽ ngon và mình để được lâu hơn đấy chị em các bạn. Đây chị em các bạn, vò khoảng 3-4 nước thì cái nước nó trong lại như thế này là được rồi chị em các bạn này. Bây giờ mình sẽ bỏ cái nước này đi rồi mình sẽ đi ngâm nếp nhé. Cái phần nước này nếu nhà chị em các bạn mà nuôi heo hoặc là nuôi bò đó, mình dùng để nấu cái cám cho heo bò ăn thì rất là tốt, nhưng mà nhà không nuôi gì thì chúng ta bỏ đi chị em các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cho nước vào để mình ngâm nếp. Chị em các bạn đổ cái lượng nước ngâm nó hơi nhiều một xíu nha. Mình đổ tầm khoảng hơn một lông tay đó, để khi cái nếp nó nở ra nó không có bị trồi lên trên mặt nha chị em các bạn. Thì để cho cái món xôi khi mình nấu ra được mềm dẻo hơn thì chị em các bạn ngâm nếp cho mình từ 4 đến 6 giờ nha. Thì với 2 kg gạo nếp đó, mình sử dụng là đi 400g đậu đen này chị em các bạn này. Đậu đen thì nếu chị em các bạn mà mua được cái đậu đen xanh lòng thì khi mình nấu xôi nó thể thơm hơn, nó bùi hơn chị em các bạn ạ. Còn chúng ta mà không mua được cái đậu đen xanh lòng thì mua cái đậu đen thường cũng được nhé. Mình nhặt bỏ những cái hạt sâu này, hạt bể ra để mình nấu cho nó ngon. Mình cũng cho vào đây một thìa muối để mình rửa cho nó sạch cái phần vỏ đậu này chị em các bạn. Thì chị em các bạn nhìn thấy nước rất là dơ, thì chị em các bạn rửa tầm 2-3 nước cho nó sạch nhé. Nếu chúng ta mà không có thời gian ngâm lâu thì chúng ta sử dụng nước nóng để chúng ta ngâm. Nước nóng thì chị em các bạn ngâm khoảng mức 60 độ, ngâm từ 1 đến 2 giờ đồng hồ là được nhé. Còn mà nhà chị em các bạn mà có thời gian thì chúng ta ngâm nước lạnh bình thường cũng được. Mình ngâm từ khoảng 4 tiếng là được nha chị em các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để phần nếp và phần đậu mình ngâm ở đây. Đủ thời gian thì mình sẽ chia sẻ tiếp cái cách nấu xôi đậu đen cho chị em các bạn nhé. Rồi cái gạo nếp và đậu mình cũng đã ngâm đủ thời gian rồi chị em các bạn nhé. Đấy, nếp bây giờ nó cũng đã nở ra hạt rất là mẩy này. Thì bây giờ mình sẽ đem cái nếp này đi rửa lại rồi mình để cho nó ráo nước nhé. Còn cái phần đậu thì chúng ta sẽ đem đi nấu. Rồi bây giờ mình sẽ cho đậu vào mình nấu chị em các bạn nhé. Mình sẽ lấy nguyên cái nước ngâm đậu này để mình nấu luôn nhé. Chị em các bạn cho vào đây cho mình một xíu muối để mình nấu cho nó đậu nó nhanh mềm chị em các bạn nhé. Rồi đậu mình cũng đã nấu được 25 phút rồi chị em các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra coi xem đậu nó đã mềm chưa chị em các bạn này. Đấy, đậu nó mềm nó như vậy là được rồi chị em các bạn này. Bây giờ mình tắt bếp, mình sẽ lấy đậu ra. Mình nấu với mức lửa nhỏ là cái hạt đậu nó không có bị vỡ ra. Thì khi mình làm xôi đó, hạt đậu nó vẫn còn nguyên, ăn rất là thơm chị em các bạn. Mình để cái đậu đây cho nó nguội tự nhiên chị em các bạn nhé, để cho cái hạt đậu nó săn lại. Còn cái phần nước này mình sẽ lấy một ít để mình trộn vào trong nếp để mình tạo cái màu cho cái nếp, cho khi mình nấu xôi ra cái màu nếp nó đẹp chị em các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi xóc cái nếp này chị em các bạn nhé. Mình cho vào đây nửa thìa canh muối này, mình cho muối vào để khi mình nấu xôi nó có cái độ đậm đà nó ngon. Thì để cho xôi khi nấu ra nó có cái độ bóng đẹp mình cho vào đây thêm một thìa canh dầu ăn nữa chị em các bạn nhé.
Mình sẽ cho vào đây là khoảng 200 ml cái nước luộc đậu này để mình xóc trong nếp này để tạo cái màu cho nếp chiếm các bạn nhé. Nếu chiếm các bạn muốn cái màu nó đen hơn thì mình có thể cho nhiều hơn nhé. Còn bạn nào mà không thích cái màu đen nhiều thì mình giảm bớt lại. Đấy, mình xóc cho nó đều như vậy là được rồi đó. Bây giờ mình sẽ cho cái phần đậu vào mình xóc luôn nhé. Chúng ta xóc nếp cho chúng ta đừng cho tay vào, chúng ta đảo nhé, đảo nó bể cái hạt nếp đi, lát nữa mình nấu sôi nó không ngon nha chị em các bạn. Mình làm cái cách này là để mình cho vào chừng mình hấp. Còn nếu chị em các bạn mà nấu bằng nồi cơm điện thì chúng ta đổ cái nước đậu trực tiếp vào trong nồi cơm điện để chúng ta nấu luôn nhé, không cần phải làm theo cái bước này. Rồi chúng ta xóc cho đều như vậy là được. Rồi bây giờ mình sẽ cho sôi vào chừng để mình hấp chị em các bạn nhé. Mình sẽ khét một cái lỗ dựa này chị em các bạn này để cho cái hơi nước đó nó thoát ra, làm cho sôi của mình nhanh chín hơn nhé. Mình cho vài cái lá thơm vào để mình hấp sôi cho nó thơm nha chị em các bạn. Dưới nồi nước này mình cũng cho vài cái lá vào để cho nấu cho nó thơm. Thì chúng ta nấu cho cái nước nó sôi lên rồi mình sẽ bắt sừng lên mình hấp sôi nha chị em các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ hấp sôi trên mức lửa trên trung bình chị em các bạn nhé. Mình hấp khoảng 30 phút rồi mình sẽ đi kiểm tra sôi. Trong khi chờ hấp sôi thì mình sẽ đi làm cái muối mè đậu phộng để lát nữa mình ăn sôi cho nó ngon nha chị em các bạn. Thì đậu phộng thì chúng ta sẽ rang thơm rồi chúng ta bỏ cái vỏ lụa ngoài đi. Mình sẽ giã cho nó hơi dập ra để cho tạo cái mùi thơm với lại có cái bột đậu đó. Khi mình rắc vào sôi nó ngon. Mình giã cho nó hơi bể mịn như vậy là được đấy chị em các bạn. Nó có hạt nhỏ hạt to thế này, khi làm mình cho vào trong sôi đó ăn nó sẽ thơm và ngon. Tiếp theo thì mình sẽ đi giã cái phần mè nhé. Mè thì chị em các bạn cũng phải rang cho nó vàng lên thế này này. Mình rang vàng, càng vàng thơm thì lát nữa mình làm muối nó sẽ thơm và ngon hơn nhé. Thì tỷ lệ thì chị em các bạn sử dụng tầm khoảng 150g đậu phộng thì sử dụng cho mình khoảng 50g mè. Thế mè chúng ta giã cho nó hơi dập ra như vậy là được rồi đấy chị em các bạn. Bây giờ mình sẽ đi trộn phần muối mè này nhé. Mình sẽ cho vào đây một thìa canh muối. Muối này nếu chị em các bạn muốn để được lâu thì chúng ta rang cái muối lên, cho muối nó khô lên thì mình sẽ để được lâu hơn nhé. 2 thìa canh đường nhé chị em các bạn. Đường thì tùy vào cái khẩu vị gia đình của chị em các bạn nhé, để mình cho vào cho nó phù hợp, bởi vì có người thích ăn ngọt mà có người lại không thích ăn ngọt đó. Mình cho vào đây là 1/4 thìa canh bột ngọt nhé chị em các bạn. Mình làm cái muối mè này để lát nữa mình cho vào trong sôi đó, ăn rất là ngon luôn chị em các bạn này, rất là thơm luôn. Mình cũng có thể làm thế này để mình ăn hàng ngày rất là ngon, hoặc là làm để bán cũng được đấy chị em các bạn. Người ta rất thích ăn cái muối mè có đậu phộng mè như thế này nhé. Sôi thì mình cũng đã hấp được 30 phút rồi đấy chị em các bạn. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra, mình xả hơi với lại để mình xới cho cái sôi nó tơi lên để cho sôi nó được ráo nước chị em các bạn nhé. Rất là thơm chị em các bạn nhé. Thì nấu sôi cách này nó rất đơn giản nhưng mà rất là thơm. Sôi bây giờ thì chắc chắn là nó chín rồi này. Đấy, chín mềm rất là dẻo luôn. Để thôi nó dẻo được lâu hơn thì mình hấp thêm 5 phút nữa chị em các bạn nhé. Sôi mình đã hấp thêm được 5 phút rồi đấy chị em các bạn nhé. Đấy, mùi rất là thơm chị em các bạn ạ. Sôi thì chắc chắn bây giờ nó đã chín mềm rồi đó. Đậu nó cũng rất là mềm này, rất là dẻo luôn. Thì cái cách nấu sôi này mình chia sẻ cho chị em đây là một cách nấu sôi cũng rất dễ mà ai cũng thể làm được. Mình có thể làm ở nhà để ăn hoặc là để bán đều được đó chị em các bạn nhé. Thì để sôi khi nấu ra thơm mềm dẻo được lâu, để lâu nó không bị cứng thì bây giờ chị em tắt bếp cho mình, đậy nắp lại và để lên bếp cho mình thêm 5 phút nữa nhé. Rồi mình lấy sôi ra thưởng thức hoặc là để bán là được rồi đó chị em các bạn nhé. Thì món sôi này chúng ta ăn chung với lại muối mè đậu phộng. Nếu nhà nào mà có thêm giò lụa nữa, ăn vài mì kẹp về giò lụa ăn là cực kỳ ngon luôn. Chị em các bạn mà thích ăn cơm dừa thì có thể nạo một cái cơm dừa ra mình cho vào mình ăn, là tùy vào cái khẩu vị gia đình của từng người nhé. Rồi mình cảm ơn chị em và các bạn đã xem video và ủng hộ mình trong suốt thời gian qua nhé. Hy vọng rằng qua cái video này nhà chị em các bạn có thêm được một món xôi đậu đen vừa ngon và mềm dẻo, để được lâu mà không bị cứng, rồi có thể dùng là để kinh doanh để bán đều được chị em các bạn nhé.